Bản tin COVID-19 tối ngày 12 tháng 8, gần 4.000 bệnh nhân ra viện. Bộ Y tế cho biết tối ngày 12 tháng 8 thêm 5.025 ca COVID-19 mới. Tính chung trong ngày cả nước ghi nhận 9.667 bệnh nhân COVID-19 và cũng có gần 4.000 ca được công bố khỏi bệnh. Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 12 tháng 8 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 5.025 ca nhiễm mới. Trong đó 11 ca nhập cảnh và 5.014 ca ghi nhận trong nước, với 970 ca cộng đồng. Trong đó, số ca mới tại Bình Dương ghi nhận đến tối ngày 12 tháng 8 vượt thành phố Hồ Chí Minh, với 2.117 ca mắc. Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 1.523 ca, Đồng Nai 646, Đồng Tháp 123, Cần Thơ 104, Đà Nẵng 78, Hà Nội 76, Trà Vinh 66, Khánh Hòa 42, Phú Yên 31, Bình Thuận 31, Ninh Thuận 24, Lâm Đồng 22, Sóc Trăng 20, Bến Tre 19, Quảng Ngãi 16, Đắk Lắk 15, Gia Lai 9, Hậu Giang 8, Hà Tĩnh 7, Đắk Nông 6, Thanh Hóa 6, Thái Bình 6, Bình Phước 6, Quảng Bình 5, Quảng Nam 2, Nam Định 2, Kon Tum 1, Lào Cai 1, Ninh Bình 1, Hải Dương 1. Tính chung trong ngày 12 tháng 8 cả nước ghi nhận 9.667 ca nhiễm mới. Trong đó 14 ca nhập cảnh và 9.653 ca ghi nhận trong nước, với 2.226 ca trong cộng đồng. Trong đó, tại thành phố Hồ Chí Minh 3.841, Bình Dương 3.028, Đồng Nai 1.071, Long An 354, Tiền Giang 212, Khánh Hòa 172, Đồng Tháp 132, Cần Thơ 128, Trà Vinh 91, Tây Ninh 79, Hà Nội 78, Đà Nẵng 78, Phú Yên 46, Bến Tre 34, Bình Thuận 31, Đắk Lắk 30, Ninh Thuận 24, Kiên Giang 23, Lâm Đồng 22, Thừa Thiên Huế 20, Sóc Trăng 20, Bình Định 20, Quảng Ngãi 16, An Giang 16, Nghệ An 14, Hậu Giang 14, Gia Lai 9, Hà Tĩnh 8, Thanh Hóa 6, Thái Bình 6, Đắk Nông 6, Bình Phước 6, Quảng Bình 5, Bạc Liêu 3, Quảng Nam 2, Nam Định 2, Ninh Bình 1, Lào Cai 1, Kon Tum 1, Hưng Yên 1, Hải Dương 1, Cà Mau 1. Tính đến chiều ngày 12 tháng 8, Việt Nam có 246.568 ca nhiễm, trong đó có 2.395 ca nhập cảnh và 244.173 ca nhiễm trong nước. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 242.603 ca. Trong đó có 86.371 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 4 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu có 8 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Lào Cai, Kon Tum, Hà Giang, Quảng Trị, Yên Bái, Thái Bình, Bắc Giang, Hải Phòng. Về tình hình điều trị, trong ngày có thêm 3.991 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi 89.145 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 499 ca. Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 21 ca. Chiều ngày 12 tháng 8, Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 326 ca tử vong, 4.488 đến 4.813 từ ngày 1 đến ngày 12 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh 225, Bình Dương 42, Tiền Giang 20 ca từ ngày 10 đến ngày 11 tháng 8, Bà Rịa Vũng Tàu 19 ca từ ngày 1 đến ngày 12 tháng 8, Long An 6, Bến Tre 4, Vĩnh Long 4, Đà Nẵng 2, Hà Nội 2, Bình Thuận 2. Về tình hình tiêm vaccine, đến nay Việt Nam đã tiêm được 12.098.821 liều, trong đó tiêm một mũi là 11.006.121 liều, tiêm mũi 2 là 1.092.700 liều.